Em Linh xin chào cô chú anh chị. Hôm nay em Linh chia sẻ với anh chị một món ngâm mà em Linh rất là tâm đắc. Có những món ăn mình đánh giá không chỉ nhìn bề ngoài, cái màu ngâm xấu xí ha anh chị ha, nhưng ngon lắm nha. Các món ngâm của người Việt mình như dưa món thì thiên về vị mặn, dưa muối thì nghiêng về chua và mặn. Riêng củ cải ngâm nước tương này thì phải trải nghiệm thực tế nha anh chị. Em Linh thấy vị thanh hơn ở gia vị, thanh hơn trong cảm giác mùi vị, nhưng vẫn cân bằng được vị mặn, ngọt và vẫn giữ được độ giòn của củ cải. Tất cả mọi thứ đều rất là hài hòa. Anh chị nhớ làm thử nha. Thay vì xem video không, mình làm thử để trải nghiệm và cảm nhận được sự khác biệt. Và mời anh chị vào bếp cùng em Linh nha. Đây là củ cải khô nha mọi người. Với nhà không có điều kiện phơi nắng thì mình có thể dùng củ cải sấy khô như thế này. Củ cải này không phải là củ cải muối, được sấy khô chứ không có bỏ muối nên là nó sẽ không có mặn. Mình sẽ không dùng củ cải muối mà mình dùng củ cải khô thôi. Củ cải sấy khô này thì ngâm nó sẽ dễ dàng hơn, không cần phải phơi nắng. Mình có thể dùng củ cải tươi để làm. Nếu như mình dùng củ cải tươi thì mình vẫn phải phơi khô thì mình mới dùng được. Vì củ cải tươi có nước sẽ làm giảm độ mặn của nước tương và làm cho củ cải ngâm nước tương của mình nhanh hư hơn. Cho nên nhà nào muốn làm củ cải tươi thì nhớ phơi khô thì mới làm được nha anh chị em. Trong một gói này là bịch nửa ký, em sẽ sử dụng khoảng 100 gram. Củ cải khô này khi ngâm ra thì nó sẽ rất là nhiều luôn, mình nhìn như vậy thôi ha. Mình sẽ không ngâm trực tiếp củ cải này. Nếu như mình ngâm trực tiếp thì nó đang khô mà nó thấm hết nước tương thì nó sẽ không đủ cái lượng nước để nó ngâm, để tạo độ giòn cho củ cải. Mình sẽ ngâm nước trước rồi mình mới ngâm nước tương. Giờ thì mình sẽ đem đi ngâm. Mình sẽ cho củ cải vào thau. Mình cho nước vào để ngâm. Nước thì mình sẽ cho nhiều một tí xíu để cho đủ lượng nước để ngâm củ cải. Mình sẽ ngâm 1 giờ cho củ cải đủ nở. Củ cải sau khi mình ngâm được 1 tiếng, củ cải của mình đã nở rồi. Bây giờ thì mình đem củ cải này đi rửa. Mình sẽ bỏ cái nước này đi. Rồi sau đó thì mình sẽ rửa sơ lại. Mình cũng không cần rửa kỹ quá. Nếu như mình rửa kỹ quá thì nó sẽ mất cái vị thơm của củ cải. Mình chỉ rửa sơ lại thôi cho nó sạch bụi bẩn rồi thôi. Sau khi rửa xong thì mình sẽ dùng tay vắt hơi ráo củ cải. Mình nắm khoảng hơi chặt tay như thế này là được thôi. Mình cũng không để khô quá. Khi khô quá thì mình ngâm nước tương của mình nó sẽ bị thấm hết vào củ cải thì không đủ nước tương để ngâm. Còn nếu củ cải ướt quá làm loãng cái độ đậm đặc của nước tương, làm cho phần củ cải ngâm của mình nó bị hư. Đây, nó sẽ hơi ráo như thế này là được. Sau khi vắt ráo thì mình sẽ cắt khúc củ cải. Nếu như củ cải của mình miếng vừa ăn rồi thì mình khỏi cắt, còn cái này của mình nó hơi dài thì mình sẽ cắt ra. Củ cải mình cắt xong mình sẽ bỏ vào thau như thế này luôn nha. Cắt khúc vừa ăn 3 đến 4 cm. Đây là củ cải sau khi mình cắt xong. Bây giờ thì mình sẽ ướp đường. Mình sẽ cho vào đây 70 gram đường để ướp cho cái phần củ cải của mình nó giòn ngon và lâu hư hơn. Thì mình sẽ trộn đều lên nha, cho cái phần đường này nó thấm hết vào củ cải. Để cho nước đường nó chảy hết thì mình sẽ ngâm ướp khoảng 2 tiếng nha mọi người. Mình sẽ để đây cho nước đường nó chảy ra. Một phần không thể thiếu để ngâm món củ cải này đó là nước tương ngâm. Bây giờ mình sẽ đi làm nước tương ngâm này. Ở đây thì mình sẽ dùng loại nước tương đậm đặc của Maggi này, 250 gram nước tương. 50 gram đường cát, sẽ cho lượng từ 50 đến 100 gram thì mình sẽ canh chỉnh theo cái độ mặn của xì dầu, theo khẩu vị của nhà mình ăn, thích ngọt ít hay nhiều. Và mình cho vào đây 1 lít nước lọc. Bây giờ thì mình sẽ đem đi bắt bếp để nấu tan phần đường và nấu sôi phần nước tương lên. Mình sẽ bắt nồi lên bếp, khuấy cho phần đường tan ra. Rồi bây giờ thì đường tan thì mình sẽ bật bếp, nấu sôi phần nước tương lên. Nước tương đã bắt đầu sôi như thế này thì mình sẽ tắt bếp nha mọi người. Mình sẽ để cho thật nguội thì mình mới ngâm nha, chứ mình không ngâm lúc nóng ha. Sau 2 tiếng ngâm thì cái phần đường của mình nó đã tan hết rồi nè mọi người, nó đã thấm vào củ cải rồi. Thì bây giờ mình sẽ ngâm một lượt nước tương trước, cho vào đây 400 ml nước tương hồi nãy mình nấu để nguội. Mình sẽ ngâm vào đây luôn. Phần còn lại thì mình sẽ ngâm sau. Mình sẽ trộn đều. Mình ngâm trước một lượt nước tương như thế này thì mình sẽ ngâm ít nhất là 2 tiếng hoặc ngâm qua một đêm trong ngăn mát tủ lạnh. Mình thì vội ăn nên sẽ ngâm 2 tiếng. Củ cải sau khi mình ngâm được 2 tiếng, bây giờ thì mình sẽ đổ bỏ cái phần nước củ cải này đi ha, mình ngâm luôn cũng được. Nhưng mà sẽ để không được lâu. Còn nếu như mình đổ đi mình ngâm lại thì nó sẽ để được lâu hơn. Bây giờ thì mình sẽ đổ cái phần nước này. Củ cải mình đã đổ cái nước ngâm đi rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho vào hũ. Hũ này thì mình cũng đã rửa sạch rồi ha. Hũ này khoảng tầm 1,5 lít mọi người. Mình xài hũ thủy tinh thì mình để lâu được. Sau đó thì mình sẽ cho nước tương còn lại vào. Và em sẽ đậy nắp lại. Mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh thôi, vì cái này nó cũng không quá là mặn đâu. Tầm 1 đến 2 ngày là mình ăn được rồi. Củ cải ngâm tương của em đã ngâm được 2 ngày rồi thì em sẽ mở ra. Mình sẽ gắp ra cho mọi người xem. Mình sẽ ăn thử xem như thế nào nha. Cái vị này nhiều cô chú anh chị sẽ thích lắm. Ăn chung với cơm, cháo trắng cũng rất là ngon. Tết này anh chị em nhớ làm một hũ cho gia đình ăn cùng để chống ngấy nha. Ăn cùng với bánh chưng, bánh tét, thịt kho cũng rất là hợp nha. Đặc biệt là chay mặn đều dùng được. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.